khu vực này để cho cái du khách người ta cắm trại đó bạn. Nhìn đẹp quá bạn ơi, không có chơi vô đâu được luôn. Bây giờ là mình đang hòa mình vô thiên nhiên luôn các bạn. Đại là mình đang hòa mình vô thiên nhiên. Đi chứ cẩn thận rồi té chết dịch đó. Cái quả này không biết quả gì nè, ở đây có quả nè. Quá trời luôn mà không biết quả gì. Mình đi mang theo đường mấy con suối á, suối nhỏ róc rách rồi nó chảy đây. Đi cẩn thận nó té. Đây là một cái dòng suối nhỏ. Đó, mình đi men theo dòng suối nhỏ các bạn. Cảnh nói chung là cảnh ở đây nó rất là đẹp, thích hợp cho gia đình đi cắm trại rồi. Men theo đây đấy các bạn. Wow, đây đẹp quá bạn ơi, không chơi vô đâu được luôn, cực đẹp. Rất đẹp luôn các bạn, không thể nào mà chơi được. Đó. Đây là một con thác nhỏ nữa nè, không chơi vô đâu được luôn, đẹp quá. Ở con đường nãy mình đi vô á, đoạn đường gô ghê.
phát nhỏ. Đây là phía sau các bạn, phía sau một phần của cái khu du lịch Thác Đá Hàng á, mà mình đi khám phá, mà mình đi vô chỗ này coi đẹp không, mình thấy cũng đẹp lắm á. Người ta trồng cái cây gì không biết luôn. Ở bên kia là thác á. Không biết cây này cây gì nữa. Ở đây. Không biết cây gì ở đây luôn. Ở đây nhiều cá quá, thấy quả cá đốc nhóc luôn. Lắm các bạn ơi. Này là nước tự nhiên các bạn, trong núi chảy ra đó, chứ không có ai làm đâu. Ở đây là nước ở trong núi chảy ra luôn nè các bạn. Đó. Mình đi lên trên, đi qua mé bên kia. Ở trong đây mấy cái khe này là có nước á, nước ở trong núi chảy ra đó, khe đá đó.
có cái đường đi qua này. Quay quang cảnh xung quanh cho bạn coi đó. Bên đây hết đường rồi. Có con đường mà giống như đường mòn vậy, đi hơi khó. Tiếng suối nó chảy róc rách. Đường này đi khó mà mình đi ra mình đi đường kia đi. Mình đang đi ra đó. Cục gạch đó nó nhúc nhích đó, mình đi thấy sợ. Rồi. Mình quay vậy cho các bạn trải nghiệm luôn đó. Ồ, cái bồng đẹp quá bạn. Lâu lắm mình mới thấy là cái bồng này đó. Bạn không? Đẹp mê ly luôn. Mà không có chơi vô đâu được hết đó. Đẹp lung linh luôn á.
đây là ngọn thác nè các bạn, đó mình lên trên cái đỉnh của ngọn thác rồi đó. Cầu dáng cũng đinh. Đẹp ghê luôn. Wow, cái bông đẹp quá bạn ơi, đẹp quá. Rồi, mình đi qua cái cầu nữa nha, mình đang đi lên ngọn thác á. Đây là trên đỉnh thác các bạn. Hồi nãy là mình ở dưới, giờ mình đi lên rồi nè. Yeah. Du khách người ta đi chơi đó. Mình đi qua đây. Đây là mình đang ở trên đỉnh ngọn thác rồi. Mấy du khách tại chụp hình đó. Mẹ hết HG đầu ra chụp hình selfie quá trời luôn. Mình đi tiếp bạn. Đẹp quá bạn ơi, không có chơi vô đâu được luôn, đẹp quá. Ở đây mình còn cái đỉnh thác nữa. Này có một chú bồ câu nè, mình phóng to ra bạn coi nè. Chú bồ câu đang kiếm ăn. Ở đây người ta nuôi bồ câu nữa rồi. Có. Có nhà để người ta nuôi bồ câu đó. Câu kim quy. Ở đây trên đỉnh ngọn thác á.